Dạ muôn tâu thánh thượng, ôi thôi nô chi dầm mưa dày nắng. Qua bao ngày vượt dặm đường xa, dù cho bão táp phong ba, vẫn đêm dâng đến món ngon. Bà nấu nha cả nhà. Vâng, xin chào tất cả cả nhà. Trước khi đi vào vấn đề hôm nay thì cũng xin giao lưu với cả nhà một chút cho nó có không khí nha. Quá trình theo dõi cả nhà thấy hữu ích cũng như yêu mến, đừng quên để lại một like cũng như đăng ký kênh để theo dõi những món tiếp theo nha. Xin cảm ơn mọi người. Tiếp theo hôm nay, món ngon ba nấu chia sẻ đến mọi người một cái món tiếp theo, đó là món xương bê nấu ngũ quả, hay còn gọi là món lagu. Thì với đặc trưng món này dùng nấu để chúng ta có thể ăn phù hợp với bánh mì. Rồi về nguyên liệu thì trước khi nấu chúng ta chuẩn bị như là tầm 2 kg xương bê, gọi là xương bò non đấy. Rồi cùng với đó là 2 đến 3 củ cà rốt và ít củ khoai môn, đồng thời một ít đậu nữa. Bên cạnh đó thì số hành tím, hành tây cũng như là vài củ nén, vài tép tỏi. Như vậy là cơ bản. Đầu tiên sơ chế thì mọi người bắt một nồi nước sôi. Đồng thời chúng ta cho nửa quả hành tây vào, thêm một muỗng muối và đổ một chút rượu. Mục đích trộn xương bò qua cho khử mùi hôi. Thì quá trình này mọi người làm khi nước có thể sôi thì chúng ta có thể trộn tầm 4 đến 5 phút là được. Chúng ta cũng không nên trộn quá lâu để mất chất. Về cơ bản như vậy là cũng ok rồi. Thì sau khi đã trộn xong thì chúng ta phải đem ra và rửa thật sạch lại với nước lã, đồng thời để ráo. Lúc này thì cơ bản chuẩn bị đã xong, chúng ta tiến hành bước tiếp theo, đó là ướp xương bò. Trước tiên chúng ta cho nửa muỗng muối. Tiếp theo là nửa muỗng hạt nêm, nửa muỗng mì chính, nửa muỗng tiêu, một muỗng đường và một muỗng mắm. Sau đó chúng ta đổ một ít hành tím vào. Số nguyên liệu còn lại chút nữa chúng ta phi cho thơm. Lúc này mỗi người trộn đều, đồng thời để tầm 2 phút. Sau đấy chúng ta cho một muỗng dầu ăn vào sau, vì để cho gia vị ngấm. Sau đó chúng ta lại trộn tiếp tục, đồng thời để tầm 5 phút là được. Rồi như vậy đã ok. Bây giờ chúng ta bắt đầu nấu thôi. Lúc này chúng ta bắt nồi lên. Khi nồi đã nóng, mọi người cho dầu vào. Khi dầu đã nóng, chúng ta tiến hành phi nén và hành trước. Sau đó đổ luôn hành tây vào, khuấy đều một lát cho thơm. Khi cơ bản đã thơm, chúng ta tiếp tục đổ xương vào và đảo đều. Nếu như quá trình hầm xương mọi người có nồi áp suất thì chúng ta có thể sử dụng, thì công đoạn này cũng rất nhanh thôi. Tuy nhiên đối với mình, xương này mình cũng không dùng nồi áp suất. Bên cạnh đó xương này nó cũng non, do đó mình cũng nấu bằng cái nồi vẫn bình thường. Sau khi các bạn đã đảo đều thì chúng ta cho nước vào, đồng thời cho nước sôi lên. Khi nước đã sôi trở lại
Lúc này là giai đoạn chúng ta bắt đầu hầm xương. Tùy vào loại xương, nếu xương non thì chúng ta hầm thời gian ngắn hơn. Lúc này đổ thêm nước vào cho lúc. Với món này thì chúng ta nên nấu những xương bò còn non. Rồi sau đó mọi người đậy nắp lại, đồng thời cho vừa lửa để hầm trong khoảng thời gian cũng tương đối. Thì khoảng thời gian này với bò này mình hầm tầm gần 1 tiếng là vừa. Quá trình này thì mọi người kiểm tra xương. Đến lúc cơ bản thịt đã mềm thì chúng ta bắt đầu đổ các ngũ quả vào. Đầu tiên mọi người đổ đó là đậu. Sau đó chúng ta để tầm 5 phút sau thì mọi người tiếp tục đổ cà rốt. Cà rốt thì cũng tương đối lâu mềm, thành thử chúng ta phải đổ trước. Riêng khôi môn thì chúng ta phải đổ sau cùng, vì khôi môn thì cũng rất là nhanh mềm. Lúc này chúng ta chỉ dựa vào khôi môn. Đến khi khôi môn đã cơ bản mềm thì chúng ta là xong nhiệm vụ. Sau khoảng thời gian chúng ta kiểm tra, cơ bản cà rốt cũng đã mềm. Lúc này chúng ta tiếp tục đổ khôi môn vào, đồng thời cho thêm nước và trộn đều. Nếu như các bạn thích thêm trứng cút thì chúng ta có thể cho thêm trứng cút, còn không thì vẫn không sao nhé. Thì như vậy cơ bản chúng ta hầm một lượt nữa, đến khi kiểm tra khôi môn mềm và nước bắt đầu đục sệt là ok. Đối với món này cũng có hai cách. Các bạn nếu thích ăn cứng thì chúng ta có thể không để cho khôi môn quá mềm, nhưng đặc trưng món này thì ăn với bánh mì, vì vậy nước phải sệt thì mới đậm đà. Cũng tùy vào sở thích mỗi người nhé. Bây giờ thì xương thì cũng đã cơ bản rồi. Nhiệm vụ chúng ta bây giờ kiểm tra khôi môn. Đến khi đã cơ bản mềm, cà rốt mềm, như vậy là hoàn thành cái món này. Ok, bây giờ thì nước cũng đã dần cạn lại, đồng thời nước cũng sệt, khôi môn cũng đã ra nước, và bây giờ chúng ta có thể nêm nếm thêm cho vừa miệng nhé. Sau khi nếm xong thì chúng ta có thể tắt bếp và múc ra dâng ngọc hoàng thôi. Sau khi các bạn múc ra có thể thêm một ít tiêu và rắc rau lên. Đấy, các bạn nhìn này, rất đẹp và cực kỳ thơm. Ok, như vậy thì cũng đã hoàn thành món Lagu. Vừa rồi cũng đã chia sẻ gửi đến các bạn nội dung tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe đến thời điểm này. Thấy hữu ích đừng quên đăng ký kênh để theo dõi nhiều video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.